Xin chào và chào mừng các bạn đến với GacVN. Trong tập hôm nay tôi sẽ chỉ cho bạn cách thêm còi báo động bên thứ ba vào hệ thống an ninh AZEX. Vì vậy hãy theo dõi. Hôm nay tôi sẽ sử dụng còi báo động ngoài trời có dây này từ Venitum AZEX Relay. Và nguồn điện 12V. Đầu tiên hãy bắt đầu với siren. Hãy để tôi mở hộp nó trước. Đây là siren. Hãy mở nó ra. Chúng ta hãy xem nhanh trong hướng dẫn cài đặt. Tôi sẽ sử dụng kết nối 3 dây. Vì vậy cổng nối 1 dành cho cực âm, cổng nối 2 cho nguồn điện và cổng nối 3 dành cho còi báo động ngoài trời. Để có một đèn LED liên tục nhấp nháy, tôi phải đưa cực âm vào cổng 4. Chúng ta hãy thiết đặt cả dịp switch. Dịp 1 sẽ off, dịp 2 sẽ để on. Theo thứ tự siren được kích hoạt bằng cách áp dụng cực âm. Dịp 3 sẽ được bật để có đèn LED nhấp nháy vĩnh viễn. Và dịp 4 tôi sẽ để nó off. Đây là các cổng kết nối. Cực âm, nguồn điện dương, kết nối thiết bị. Và tôi cũng sẽ kết nối cực âm vào cổng số 4. Đây là những dịp switch. Theo thiết đặt, dịp 2 và dịp 3 phải được bật. Hãy mở hộp AZEX Relay. Bên trong hộp bạn sẽ tìm thấy hướng dẫn sử dụng, relay đến từ AZEX và bộ lắp đặt. Đây là relay. Nó có 2 khối thiết bị đầu cuối. Khối thiết bị đầu cuối cung cấp điện và khối thiết bị đầu cuối tiếp điểm. Hãy bắt đầu với các kết nối. Dây âm, dây dương và kích hoạt. Tôi cũng sẽ nối dây âm cho cổng 4 để có đèn LED vĩnh viễn. Tôi sẽ tạo một số phòng để kết nối pin. Đây là pin 12V cho siren. Tôi sẽ kết nối cực dương. Và kết nối cực âm.
Tất cả các kết nối đã hoàn tất. Đèn LED vĩnh viễn đang nhấp nháy. Siren đã sẵn sàng, vì vậy hãy đóng nắp lại. Đã đến lúc kết nối relay AZ. Những sợi dây này là từ Siren. Và đây là những sợi dây từ nguồn điện. Tôi sẽ kết nối dây dương từ Siren và dây dương từ nguồn điện. Tôi sẽ kết nối dây âm của Siren. Tôi sẽ gắn dây âm thiết bị đầu cuối tiếp điểm thứ nhất để kích hoạt còi báo động. Khi nào trừ khi liên hệ bị đóng. Tôi nhắc bạn rằng Siren được kích hoạt bằng cách áp dụng cực âm, và tất nhiên là dây âm từ nguồn điện. Cuối cùng tôi sẽ kết nối dây kích hoạt từ Siren vào thiết bị đầu cuối tiếp điểm thứ hai. Mọi thứ đã sẵn sàng. Tôi cũng sẽ kết nối nguồn điện. Nguồn điện hiện đang bật. Bây giờ là lúc để thêm lớp hỗ trợ bổ sung trong trung tâm hub. Chọn thiết bị đó. Đặt một cái tên. Quét mã QR. Chọn phòng nhấn được. Nhưng như nút chức năng của thiết bị. Relay đã được thêm thành công. Nhấn vào relay để mở cấu hình. Nhấn nút bánh răng. Chế độ relay mode phải ở trạng thái ổn định và tiếp xúc thường mở. Nhấn vào các tình huống và tạo kịch bản. Tùy chỉnh kích hoạt độ trễ. Cho bản demo này, tôi sẽ chọn báo động từ bảo vệ cửa. Nhấn tiếp theo. Đặt tên cho kịch bản. Hành động sẽ được bật. Nhấn lưu. Vì vậy với kịch bản này, một báo động do bảo vệ cửa sẽ bật relay và Siren sẽ được kích hoạt. Chúng ta cũng cần kịch bản khi vô hiệu hóa báo động. Chọn bằng cách vô hiệu hóa thiết bị. Khi kích hoạt sẽ không có hành động. Khi vô hiệu hóa có một chân sẽ bị tắt. Nhấn lưu. Vì vậy với kịch bản này, khi tôi thiết kế hệ thống báo động sẽ được tắt và Siren sẽ bị vô hiệu hóa. Và bây giờ là phần thú vị. Hãy kiểm tra nó. Tôi sẽ học hệ thống bằng cách sử dụng điều khiển AZ Space Control. Như bạn có thể thấy, hệ thống được kích hoạt. Tôi sẽ mở cửa bảo vệ. Và thì đấy, còi báo động hoạt động hoàn hảo. Tất nhiên khi tôi thiết kế hệ thống, Siren bị vô hiệu hóa. Vì vậy trong tập này, tôi đã sử dụng relay AZ để kết nối còi báo động bên ngoài có dây. Tôi thực sự khuyên bạn nên sử dụng luôn AZ trước Siren, như Siren chính của bạn. Bởi vì nó là một phần của hệ thống báo động AZ, nó đã được thử nghiệm từ nhà máy. Và bạn có thể coi hiệu suất của nó là điều hiển nhiên. Nó thật tuyệt để có thể sử dụng còi báo động bên ngoài để ngăn chặn kẻ trộm. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã xem.
Nếu bạn thích hướng dẫn của tôi, hãy cân nhắc đăng ký kênh. Hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo.